Chuyến bay không khứ hồi, đích thân Việt Hương đưa tro cốt Phi Nhung sang Mỹ sau khi làm lễ ở chùa. Trên trang cá nhân, Thiên Ngân con gái nuôi của Phi Nhung đăng dòng trạng thái tiễn biệt mẹ khi tro cốt của nữ ca sĩ chuẩn bị đưa về Mỹ. Cô viết, thế là mẹ đã mãi mãi xa con rồi. Con không tin đâu mẹ ơi. Con không nỡ để mẹ đi. Nhưng con phải chấp nhận rồi. Trước đó, mặc dù nguyện vọng của Wendy Phạm là đưa thi hài mẹ về Mỹ, tuy nhiên, đến ngày 8 tháng 10 phía gia đình đã quyết định thực hiện nghi thức hỏa táng nghệ sĩ Phi Nhung. Được biết, các thủ tục và quá trình đưa một linh cữu từ Việt Nam sang Mỹ là khá phức tạp, đặc biệt là trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến khó lường. Bà chủ trung tâm Thúy Nga cũng chia sẻ về đám tang Phi Nhung trong chương trình livestream tưởng niệm nữ ca sĩ. Bà cho biết khi hài cốt nữ ca sĩ được đưa về Mỹ, phía này sẽ tổ chức tang lễ thật trang nghiêm cho giọng ca Bậu ơi dừng khóc. Bà Mary Tu xúc động, Phi Nhung nên có một tang lễ xứng đáng với tên tuổi của em ấy. Tôi sẽ đứng ra lo tang lễ cho Phi Nhung tại Mỹ. Tôi vẫn đang cập nhật tình hình từ phía gia đình Phi Nhung tại Việt Nam. Như thông báo từ chiều ngày 8 tháng 10, thi hài cố nghệ sĩ Phi Nhung đã được hỏa táng tại nhà hỏa táng Hòa Lạc Viên, Sala Garden. Do tình hình dịch COVID-19, quá trình hỏa táng được diễn ra rất kín đáo, chỉ có một số người nhà được vào cùng. Con trai nuôi cầm di ảnh của Phi Nhung, cùng các sư thầy vào nơi hỏa táng nữ ca sĩ. Trước khi hỏa táng, người thân đã kết nối với gia đình ở Mỹ để nhìn mặt Phi Nhung lần cuối. Ca sĩ Chi Di Phương Trinh nghẹn ngào chia sẻ. Cuối cùng thì chị cũng đã được nhìn mặt em lần cuối qua màn hình. Chị đã đưa tay sờ lên má em của chị vẫn đẹp lắm, như đang nằm ngủ một giấc ngủ dài. Chị đã nhủ lòng là không khóc nữa để em đi cho thanh thản nhưng sao nước mắt lại cứ rơi. Sau khi việc hỏa táng hoàn thành, tro cốt của Phi Nhung sẽ được mang lên chùa để làm lễ. Sau đó, đích thân nghệ sĩ Việt Hương sẽ đưa tro cốt nữ ca sĩ trở về Mỹ đoàn tụ cùng con gái. Trên trang cá nhân của mình, Việt Hương cũng chia sẻ, hiện tại, Việt Hương cùng gia đình đang chuẩn bị các thủ tục cần thiết để chăm lo vẹn toàn cho hậu sự của ca sĩ Phi Nhung. Mặc dù bận rộn với công việc thiện nguyện nhưng nữ danh hài vẫn hết sức, hết lòng để thay mặt Wendy Phạm hoàn thành tiễn biệt Phi Nhung.